đúng không? Còn gì nữa mình vậy thì quá rõ ràng. Bây giờ bạn thì cái sừng và cái alpha neuron này bạn thì nó những cái neuron hoạt động chúng ta nó sẽ bị chi phối bởi cái bào đằng sau. Các bạn thấy cái bào đằng sau là chúng ta nhiều là ức chế cái alpha neuron chúng ta hoạt động quá mức. Alpha neuron là cái thằng chi phối cái cơ muscle á, được chưa? Thì các bạn thấy không? Người ta ký hiệu của inhibitor và cái side thì các bạn thấy cái tế bào đằng sau là nó kiểm soát cái thằng motor neuron không cho mình hoạt động quá mức, mình có thắt quá mức, chưa? Thì đó là vị trí điểm tác động cái Strychine chúng ta sẽ quấn vô cái chỗ tế bào đằng sau như vậy. Đây cụ thể của lysine ha. Đó. Đây là cơ chế phóng thích lysine và thu hồi lysine. Thì các bạn biết là số phận của cái neurotransmitter thì các bạn biết rồi, có 4 số phận như thầy giải cái U2 các bạn biết rồi. Đây là mấy cái trên box này thôi, được chưa? Của cái synapse của lysine á, được chưa? Đó. Thì đây là cái chất Strychine lấy từ cái cây hỏa tiền này các bạn, đây, được chưa? Thì đây là cái alpha neuron chúng ta sẽ gây co cơ nè, được chưa? Cái somatic chúng ta là được chưa? Cái thằng này nó sẽ phóng thích acetylcholine hàng ngày gây co thắt cơ chúng ta nè, thấy chưa? Thì bây giờ cái tế bào bên sau đây nó sẽ kiểm soát, khi mà thằng này bị co thắt dữ quá thì thằng bên sau này nó sẽ kiểm soát lại, ức chế lại đừng co thắt nhiều phải thôi. Còn bây giờ chúng ta ngộ độc với Strychine thì bình thường cái chất mà để kiểm soát cái tế bào alpha neuron này thì là một chất ức chế, đúng không ạ? Thì nó là lysine, được chưa? Thì lysine đó là một cái thụ thể của ức chế, mà lysine chỉ là thụ thể của gì nhớ không? Chloride, cũng là một chloride luôn. Như vậy lysine mà gắn vô đây cái thì nó là một chloride nhập vào, đúng không ạ? Thì nó sẽ đi hyper. Như vậy cái alpha neuron này cũng dẹp tiện, đúng không? Giảm ức chế lại, đúng không? Thì bây giờ sao bạn, cái Strychine này nó là antagonist của lysine. Sao một việc đồng ý không? Ok, vậy thì cái thằng Ransom đâu còn nhiều ức chế được nữa, đúng không? Nó bị mất chỗ, cái antagonist cái Strychine đó, cái Strychine nó chiếm chỗ rồi. Như vậy lysine nó không có chỗ gắn được, thấy chưa? Như vậy nó mất cái Ransom, nó mất quyền kiểm soát, cái bào alpha neuron nó mất quyền kiểm soát luôn, thấy chưa? Bởi cái Ransom, được chưa? Hiểu không? Hiểu cơ chế chưa? Bình thường cái Ransom nó sẽ kiểm soát cái alpha neuron bằng cái lysine. Cái lysine đó nó phóng thích ra thì nó gắn lên cụ thể lysine, đây là một cụ thể của chloride thì nó cũng giống như GABA thôi, thì ta dùng ức chế, đúng không? Thì ức chế cái alpha neuron nó không hoạt động, được chưa? Cái thứ hai là bây giờ chúng ta ngộ độc Strychine, có nghĩa là Strychine nó sẽ bay vô gắn vị trí của antagonist, nó sẽ phá, và thấy dùng chữ phá không? Mà phá trong trường hợp này là antagonist đó, thì nó gắn vô đó cái lysine nó không có gắn. Như vậy thì cái alpha neuron này nó hoạt động thoải mái, không còn bị kiểm soát nữa. Như vậy là cái nhánh ức chế nó không hoạt động thì nhánh kích thích nó sẽ tăng cường, đúng không? Vậy vậy. Ngoài trong trường hợp này là gì các bạn? Thằng này cứ xuống hoài, không có hoài, nó giật hoài, đúng không? Như vậy liền cứng hay liền nhão? Nhớ nha, co giật thì mình biết là cơ co giật rồi, nhưng mà cái cơ nó sẽ bị cứng hay bị nhão, hiểu không? Cái cơ này nè, cái cơ này nè, nó sẽ bị cứng ngắc hay nó sẽ bị nhão nhẹ? Cứng, đúng rồi, tại vì nơ đô nó ảo ạt tới nó co giật gì nó sẽ cứng ngắc. Còn ví dụ nơ đô cho chúng ta không tới đây miếng nào thì gì? Nhão. Hai thằng này đều liệt hết, cứng ngắc thằng nhão nhẹ cũng là liệt, đúng không bạn? Nhưng mà mình phải phân biệt ra cái nào liệt cứng liệt nhão để tác động mình giải độc, mình kiếm cách mình giải độc. Ví dụ ra liệt cứng là mình biết là phóng thích ồ ạt tới là nơ làm sao mình chặn bớt, hiểu không? Còn bên kia ví dụ liệt nhão bây giờ thiếu neurotransmitter làm sao chúng ta tăng cường được neurotransmitter tới, hiểu không? Bác sĩ là phải biết nắm để mà giải độc, phải nắm kỹ sâu cơ chế để mình biết đường giải độc cho người ta, được chưa? Thì đây là cái Strychine, được chưa? Còn cái tetanus toxin đó bạn, thì thằng này nó lại chơi cái trò là nó không cho cái neurotransmitter phóng thích luôn, không cho lysine phóng thích. Bằng cách nó làm cái gì ở đây đó mình sẽ coi. Nó là cái cơ chế hòa màng của bất kỳ một cái synapse nào. Thì chúng ta coi cái animation này hàng ngày nha, để chúng ta biết.
đây nè các bạn. Communication between neurons and communication between Đây là kết khớp nối thần kinh cơ này, thấy chưa? neurons and muscle occurs at specialized junctions called synapses. The most common type of synapse is the chemical synapse. Here, we examine the events that take place at the neuromuscular junction, a chemical synapse using the neurotransmitter acetylcholine. Synaptic transmission begins when the nerve impulse reaches the presynaptic axon terminal. Depolarization of the presynaptic membrane initiates the sequence of events leading to transmitter release and activation of receptors on the post Đây là cơ chế để tiết ra neurotransmitter hàng ngày của tụi em á, của chúng ta luôn á. synaptic membrane. Shown here are the principal molecules and organelles necessary for release of neurotransmitter. Synaptic vesicles exist in distinct pools, either tethered to the cytoskeleton in a reserve pool or free in the cytoplasm. Some of the free vesicles make their way to the plasma membrane and Đây là những túi tiết chứa neurotransmitter các bạn. dock as a series of priming reactions prepares the vesicular and plasma membranes for fusion. The membranes of the synaptic vesicles are drawn together via protein complexes, collectively called snares. Cái phức hợp mà mấy cái nối xanh đỏ này gọi là phức hợp ne các bạn. Tác hồi chúng ta sẽ coi từng phân tử nó, bây giờ chúng ta chấp nhận gọi nó là phức hợp ne trên cái hình đi. Ha. Đây là những cái hợp khi mà nó nối lại thì nó sẽ hòa màng giữa cái màng chứa cái neurotransmitter và cái màng của tế bào neuron, nó sẽ hòa và phóng thích ra cái neurotransmitter đi ra. That are expressed on the vesicle and presynaptic membrane. When the axon terminal is depolarized, voltage Đây, điện cái động lan xuống, các bạn thấy màu vàng á, là lan xuống. gated calcium channels open, Mở kênh calcium. and calcium ions rush into the axon terminal. Calcium sẽ tràn vào đây. Some of the calcium ions bind to a protein on the synaptic vesicle membrane. Chỉ những cái túi tiết nào mà có sự gắn kết này sẵn và cái thằng calcium này nó sẽ gắn lên cái phân tử màu vàng còn lại thì mới có khả năng hòa màng nha các bạn. Còn những phân tử còn lại không có liên quan gì thì không có nối kết thì sẽ không phóng thích được neurotransmitter gì ra hết. Chỉ có những thằng nào gắn sẵn có này vô thì nó mới phóng ra thôi nha. Membrane called synaptotagmin. Đó, cái này là snare, còn cái thằng màu vàng là synaptotagmin. Cái phức hợp mà xanh với đỏ thì lại là snare đúng không? Còn cái phân tử màu vàng là synaptotagmin để gắn canxi. When calcium binds to synaptotagmin on the synaptic vesicles nearest the active zone, the vesicles are drawn even closer to the presynaptic membrane. The vesicles fuse with the axon terminal membrane. Thấy chưa? Mới phóng thích được neurotransmitter. Như vậy neurotransmitter các bạn thấy nó có phóng thích ồ ạt được không? Không, nó phóng thích từ từng đợt, những cái túi tiết nào mà gắn sẵn thì nó mới phóng thích thôi. Hiểu không? Gắn canxi thì nó mới phóng thích thôi. Bởi neurotransmitter là luồng kinh nha, phóng xung từng đợt. Khi cần thì phóng, không cần thì thôi. Không bao giờ phóng hết toàn bộ neurotransmitter ra ngoài hết. Hiểu không? Phóng một lượng đủ cần thôi. Đúng không? Cần nhiều thì phóng đủ nhiều để hoạt động thôi. Thấy chưa? Đó là cái sự sinh lý bình thường ra phải phóng hết nha các bạn. Các bạn thấy không? Những cái thằng còn lại đâu gắn canxi mà mấy thằng còn lại nó không có gắn được với thằng này thì nó cũng chả phóng thích ra được luôn. Thấy chưa? And release their transmitter cargo into the synaptic cleft. Some of the transmitter molecules Như vậy cái toxin này nãy bạn, nó làm sao nó chặn cái chỗ mà khi mấy thằng này gắn kết nhau bạn, nó đã cắt đứt một trong ba nối này. Đó hồi chúng ta sẽ coi cái hình nó có cơ chế kiểu. Nhưng mà thầy nói là gì các bạn? Tetanus toxin ngược lại là gì? Bạn tưởng tượng đây là những túi tiết chứa lysine. Hiểu không? Nó đã cắt đứt một trong ba nối này, dẫn đến là không phóng thích được lysine luôn. Như vậy cái rensor nó cũng không kiểm soát được hết. Đúng chưa? Hiểu chưa? Nó không cho lysine phóng thích. Cơ chế đứng trong ba phân tử đó, đứng trong hai phân tử đó là snare và synaptotagmin. Nó chỉ cần bẻ gãy một trong ba nối này đúng không bạn? Thì ba thằng này gắn kết nhau đâu được. Gắn kết nhau không được thì thôi, sao đi ra? Thấy chưa? Đó. transmitter cargo into the synaptic cleft. Some of the Bất kỳ neurotransmitter nào đi ra cũng phải gắn bằng cái nối này để đi ra hết. transmitter molecules bind to special receptor molecules in the postsynaptic membrane. Rồi cái thằng này mới gắn hậu synapse rồi điện thế động nó cứ lan tiếp đi, hiểu không? Trong bình thường
sinh lý chúng ta là vậy, thằng này truyền cho thằng sau, rồi thằng sau lại truyền cho thằng tiếp, cứ thế điện thế động chúng ta cứ truyền đi mãi, được chưa? The response of the postsynaptic cell, either excitation or inhibition, Được chưa? Tùy thuộc vào cái chất này, chất dẫn truyền này là kích thích hay là ức chế, glutamate hay là GABA, ha. Tùy loại thì cái neuron này sẽ quyết định là neuron ức chế hay neuron kích thích. Được chưa? depends upon the particular neurotransmitter and receptor combination. For example, the receptor for acetylcholine is permeable to sodium. Các bạn đọc sách sinh lý thì nó kêu là hòa mạc phóng thích neurotransmitter, nhưng mà cái cơ chế phân tử để chiếu được sự phóng thích đó là cái clip này. After binding acetylcholine, the channel opens and sodium ions enter the Ví dụ trong trường hợp này là cái kênh natri này, các bạn thấy không? Natri nhập vào postsynaptic cell, thereby generating an excitatory postsynaptic Còn thằng này là tạo điện thế động đúng không? Lan xuống tế bào kế tiếp, cứ vậy thôi bạn. response. Transmitters are inactivated or removed rapidly from the synaptic cleft so that transmission is brief and accurately follows the presynaptic input signal. For acetylcholine, Ví dụ acetylcholine thì số phận nó là gì các bạn? Gắn lên hậu synapse, gắn lên tiền synapse, bị hủy bởi acetylcholine nè, thấy chưa? Và tái thu hồi, thấy chưa? Inside in the synaptic cleft, acetylcholinesterase breaks down acetylcholine into choline and acetate. Thấy chưa? Men nó sẽ phá hủy cái acetylcholine trong cái cây synapse. The release of transmitter from the receptors causes the channels to close. Not all Được chưa? Thì cái mà hết hoạt động thì không có còn gắn được nữa thì nó sẽ đóng cái cổng lại thôi. transmitters are broken down by enzymes in the synaptic cleft. Many transmitters are rapidly cleared from the synaptic cleft by being taken up into the presynaptic terminal by special proteins called transporters. Đây, tái thu hồi nè, nhờ cái ốc thắt. Thấy chưa? Nhờ cái transporter tái thu hồi. This process is known as reuptake. Reuptake not only cuts off the synaptic activity promptly, but also allows the terminal to Thấy chưa? Nó được tái thu hồi để nó tổng hợp lại cái acetylcholine hay tổng hợp lại bất cứ cái neurotransmitter nào lại. Được chưa? Rồi nó nhốt trong cái túi, khi cần thì phóng thích ra. Được chưa? Hiểu chưa? Hàng ngày cái sinh lý cũng phóng thích neuro, bất kỳ một neurotransmitter nào cũng vậy bạn. Hiểu chưa? cycle transmitter molecules. The membrane needed for creating synaptic vesicles is Như này nói rồi, 4 số phận neurotransmitter tiết ra gắn lên hậu synapse, gắn quay trở về chính nó, tiền synapse, bị hủy trong khe synapse và tái thu hồi. Đó, 4 số phận. Neurotransmitter chỉ có 4 số phận thôi. also recycled via endocytosis of the presynaptic membrane. The recycled vesicles are refilled with neurotransmitter molecules. Thấy chưa? Nó lại chứa lại trong những thứ tiết nè, rồi nó lại bung ra đúng không? Còn khi canxi vào thì nó gắn lên chặt thì nó phóng ra lại, thấy chưa? Hiểu không các bạn? Nó lại tổng hợp lại. And are ready for another round of synaptic transmission. Được chưa? Như vậy cái cơ chế của thằng này là biết rồi đúng không? Nó làm sao đó mà nó cắt được mấy cái nối này đi, dẫn đến là cái gì các bạn? Strychine nó không phóng thích ra được. Được chưa? Xong. Như vậy là coi trong trường hợp này, coi trong trường hợp ngộ độc Strychine là co cơ, đúng không bạn? Và gây liệt cứng, đúng không? Đây, cũng cụ thể Strychine là một cái tên chloride. Cái này chúng ta biết rồi. Rồi bây giờ chúng ta coi cái tetanus toxin thì cái cơ chế của nó là các bạn biết rồi đúng không? Không phải như tôi nói đó, nó từ cái độc tố của nó từ cái con Clostridium tetani. Thì cái con này là một con kiều thí mà, thấy không? Nó sẽ tạo ra những cái chất độc nó gọi là tetanospasmin. Đây là cái motoneuron vận động, đây là cái thằng ức chế này các bạn. Đây là cái khớp nối thần kinh cơ, dưới đây thầy nói thẳng nha. Đây là cái khớp nối, đây là cái cơ dưới đây nè. Cái thằng này nó sẽ quyết định cái sự co cơ của thằng này. Thì trên đây đó, các bạn thấy bên trái đây là nó vẽ một cái inhibitory, là một cái neuron ức chế thằng này. Còn bên phải nó không có vẽ đó, đó là một cái neuron kích thích cái thằng này hoạt động. Hiểu chưa? Thì cái thằng tetanospasmin các bạn nhiễm độc từ cái cơ này, nó sẽ dẫn truyền ngược các bạn, nó gọi là retrograde, có nghĩa là dẫn truyền ngược, nó sẽ đi từ đây lên đây, nó qua bên đây, nó phá những cái neuron trong cái sơ này, nó ngăn cơ xong nó ngăn không cho phóng thích ra.
Như vậy là bây giờ cái nhánh ức chế chúng ta bị khóa, như vậy chỉ còn mỗi cái nhánh kích thích là chỉ còn, đúng không? Thấy chưa? Đó, để chúng ta coi cái cơ chế này. Bên đây là cái neuron vận động như thầy nói, bên đây là cái nhánh ức chế, bên đây là nhánh kích thích nha. Đây là cái cơ chúng ta. Rồi chúng ta coi nha. Painful disease in which muscles contract continuously and involuntarily. Normally, skeletal muscle contracts based on signals from inhibitory and excitatory neurons. In this Bây giờ hàng ngày chúng ta, cái cơ chúng ta hoạt động vừa phải là do có hai nhánh đối trọng nha. example, an excitatory neuron in the spinal cord fires, releasing excitatory neurotransmitters onto a motor neuron. The motor neuron fires, sending a signal down its axon, and stimulates a muscle fiber to contract. Signals from excitatory neurons are often combined with signals from inhibitory neurons. The two competing signals may cancel each other out, reducing the number of excitatory signals that reach the muscle fiber, and thereby modulating the force of muscle contraction. In the diseased state, inhibitory neurons fire, but they fail to release their neurotransmitter molecules. The excitatory neurons, therefore, không phóng thích được neurotransmitter, dẫn đến chỉ còn một nhánh kích thích thôi. Đó là trong trường hợp của theta. Or act unopposed, tương tự như cái Strychine vậy đó. Resulting in muscle spasms that are characteristic of tetanus. Tetanus is caused by a gram-positive spore-forming bacillus called Clostridium tetani. C. tetani spores are commonly found in soil and enter the body through wounds. Khi chúng ta bị thương hay bị nhiễm trùng thì nó hay bị nhiễm con này bởi chúng ta phải. Necrotic tissue provides the anaerobic environment required for germination. Growing vegetative cells release a potent exotoxin called tetanospasmin. Cái con này sẽ sinh ra cái độc tố gọi là tetanospasmin. Tetanospasmin binds to receptors at the ends of motor neurons. The cells internalize the receptors with the hitchhiking toxins attached and transport the material in a retrograde fashion up the long axon and into the cell body within the spinal cord. The toxin is then deposited outside the cell where it binds to receptors on inhibitory neurons. The inhibitory neuron takes up the toxin by endocytosis, creating an internal vesicle with the toxin. Cái tương tự này nó có một cái chuỗi nhẹ và một cái chuỗi nặng nối nhau bởi cái cầu nối và cái cầu nối còn nó đi xung quanh. Toxin inside. Khi mà nhập bào nhờ, nhập bào thì nó vô cái lysosome đúng không? Thì nó sẽ bị cắt ra. Nó sẽ cắt cái chuỗi nặng đi chuỗi nhẹ ra. The toxin consists of a single polypeptide that has been cleaved in two, with the two parts held together by a disulfide bond. Inside the cell, the vesicle becomes acidified, and at the low pH, the disulfide bond breaks. Part of the toxin behaves as a pore that allows the other to enter the cytoplasm. The neuron can... Đây nè, sinh lý bình thường nó chiếu lại cái hình hồi nãy, cái animation hồi nãy nè. Đây là ba phân tử SNAE nè, cái này tetanospasmin đúng không? Nó phải gắn vô nó không thích. Contains synaptic vesicles full of neurotransmitter molecules ready for release outside the cell. In response to a neural signal traveling down the axon, the vesicles use vesicle-associated membrane proteins, or VAMPs, to bind to other proteins on the plasma membrane, triggering membrane fusion. Đó là sinh lý bình thường ha. Giờ còn có chất độc thì nó làm sao? The tetanus toxin is a protein. Đó, cái chuỗi nhẹ nó chui ra thì nó làm gì đây? Protease that cleaves VAMP. Therefore, when the next neural signal runs, như vậy nó quất cái tetanospasmin đúng không? Như vậy là thằng này thành cái bị gãy rồi, không gắn kết được thì không phóng thích neurotransmitter được không kiểm soát được. The synaptic vesicle will not be able to fuse with the plasma membrane. The excitatory neuron will act unopposed, resulting in excess. Như vậy thì cơ nó có thắt qua cơ tức thì cứng. Như vậy đối với bệnh này thì sao bạn? Chúng ta sẽ cho bệnh nhân vô cái phòng yên tĩnh ha, để tránh tiếng ồn nó có thắt dữ hơn. Và thứ hai là chúng ta sẽ truyền dịch
thì cái kháng cái anti serum kháng độc tố uống ván á, thì độc tố kháng uống ván vô thì nó sẽ thải ra để bệnh nhân thôi. Còn nếu mà ngộ độc Strychine thì làm điều gì? Ví dụ không có kháng độc tố thì chúng ta làm gì các bạn? Chỉ tiêm mấy cái chất mà trung hòa cái sự co giật thôi, giải quyết được triệu chứng thôi, rồi sau đó chờ thời gian thuốc nó thải thuốc ra Strychine ra ngoài, hiểu không? Thì dùng mấy cái thằng gì ngộ độc Strychine thì dùng mấy gì giờ giống như hồi sáng mấy cái barbiturat hay là đó thì nó sẽ kích hoạt cái GABA để gây ngủ bớt đi, giảm cái sự triệu chứng và co giật, đúng không? Tại cái nhánh ức chế chúng ta đang bị hư rồi, thì bây giờ chúng ta phải hồi phục, mà hồi phục thì hồi phục cái lysine nó không có thì chúng ta phải hồi phục nhờ cái GABA, cũng là mở kênh chloride, đúng không? Tại vì lỡ chloride này có nhiều lysine này, trong trường hợp lysine mà chúng ta không có thuốc nào hết thì chúng ta mở ngân GABA cũng gây cái ức chế lại, tăng cường cái nhánh ức chế, giải quyết cái triệu chứng co giật cho bệnh nhân đi. Bây giờ sao giờ? Rồi chúng ta sẽ truyền thuốc, rồi thời gian thuốc nó cũng được thải trừ thôi. Cái Strychine cũng là một cái chất thì nó sẽ thải trừ thôi, nó bị chuyển hóa và thải trừ, đúng không? Đây cái hình đứa bị phong đánh, tại sao bạn? Cái tư thế nó bị cong giống như cái đầu gánh của mấy bà bán chán bán đồ kinh đầu gánh ở miền Tây á, hiểu không? Các bạn thấy nó y cong như cái đầu gánh, được chưa? Bởi dân gian mình gọi là bệnh phong đầu gánh, nhưng mà thật ra là bệnh bán đó. Thấy chưa? Câu này rất dã man nha mấy đứa.